Hello, xin chào các bạn đã quay trở lại với review 5 phút. Ở cuối tập trước, sau khi được vị đạo trưởng chỉ điểm đôi chút, Trần Bình An đã quyết tâm báo thù. Trước khi hắn quay người rời đi, Ninh Giao cũng nói cho hắn biết một vài thủ thuật cần thiết để có thể hạ sát được đối phương. Đợi cho bóng lưng hắn biến mất khỏi con ngõ nhỏ, cô tỷ nữ chị Khuê nhà hàng xóm cũng liền đẩy cửa bước vào. Thấy Ninh Giao thần sắc bình thản ngồi trên giường thì cô nàng tức tối lắm. Tuy miệng mỉm cười nhưng trong lòng chẳng được vui, chị Khuê bao hoa hết thảy chuyện trên trời dưới biển, đại khái muốn truyền tải đến mỹ nữ ngồi trên giường kia rằng mình và Trần Bình An giống như thanh mai trúc mã vậy. Sau một hồi để cô gái kia tự độc thoại thì Ninh Giao rốt cuộc cũng mở mắt nghi vấn hỏi: "Cô là ai?" Chị Khuê cười gượng đáp: "À, thì ra cô cũng biết nói tiếng người." Ánh mắt Ninh Giao trở nên lạnh lùng, lập tức lên tiếng: "Cô đến đây có việc gì?" Đối diện với thần sắc băng lãnh của đối phương, chị Khuê quay người đáp: "Tôi là hàng xóm ở sát vách nhà Trần Bình An, cô cứ an tâm dưỡng thương, có gì cần hỗ trợ thì cứ gọi tôi một tiếng." Nói xong thì cô nàng cũng chuẩn lệ, đi ra đến cổng còn không quên ngoảnh đầu lại đòng đành nói nhỏ: "Tưởng thế nào, hóa ra cũng không có đẹp mấy." Thì ra cô hàng xóm trong phim cũng không khác ngoài đời thật là mấy, đúng không các bạn? Cũng trong lúc ấy, ở một nơi khác, Phù Nam Hoa cùng Thái Kim Giản đang cùng nhau đi dạo trong tiểu trấn nhỏ. Anh chàng chủ động lên tiếng nói: "Cơ duyên nhà cô Sán có phải là ván đã đóng thuyền hay không?" Chớp mắt còn chưa thể khẳng định. Nghe vậy, Thái Kim Giản cúi đầu đáp: "Danh tiếng và thủ đoạn của Lưu Trí Mậu trước nay rất nổi tiếng, e rằng cơ duyên này không cưỡng cầu được rồi." Thảo luận một hồi, Phù Nam Hoa chuyển chủ đề đến Trần Bình An và hỏi rằng sao cô lại ra tay với một tên phàm phu tục tử, thì Thái Kim Giản tỏ ra phiền muộn, không vui, ánh mắt cô lập tức lộ ra vẻ ác độc hiếm thấy, nhưng vì không muốn phá hỏng hình tượng tiên tử của mình trong lòng nam nhân trước mắt, cho nên không nói ra suy nghĩ trong đầu. Tuy nhiên không ngờ rằng bọn họ vừa nhắc tới Tào Tháo thì Tào Tháo tới liền, vóc người gầy gò của Trần Bình An ở cuối con ngõ nhỏ bất thình lình xuất hiện, sau đó phi người về phía Thái Kim Giản phát động công kích. Tốc độ cực nhanh mang theo một mảnh sứ sắc bén trong tay, Trần Bình An nghe theo lời Ninh Diêu mà tấn công thì chẳng mấy chốc đã khiến Thái Kim Giản nằm bất động tại chỗ. Thấy vậy, Phù Nam Hoa nãy giờ ngơ ngác đứng chôn chân tại chỗ, rốt cuộc cũng ra tay với hắn. Tuy nhiên, hành động của anh ta không quá quyết liệt, ở nơi này tuyệt nhiên không thể lấy mạng Trần Bình An, chỉ là nếu thế án mạng mà khoanh tay đứng nhìn, một khi chuyện này truyền ra ngoài, hắn cũng không còn mặt mũi nào cả. Tuy nhiên, có ai mà ngờ Trần Bình An như một con sói hoang lúc này chẳng biết lấy sức mạnh ở đâu lại trở nên mạnh mẽ vô cùng. Sau một hồi giao tranh, hắn cũng đã khiến Phù Nam Hoa rơi vào thế hạ phong. Phù Nam Hoa đương nhiên không biết một đứa trẻ từ nhỏ đã phải chịu nhiều đau khổ bởi vì một chấp niệm còn mạnh hơn sự cầu sinh của mình sẽ bộc phát ra tiềm lực vô tận kinh người đến thế nào. Chỉ trong nháy mắt, khi Phù Nam Hoa suýt chút nữa bị Trần Bình An tiện xuống suối vàng gặp Thái Kim Giản thì Tề Tĩnh Xuân đã xuất hiện ngăn cản lại. Ông nói cho hắn biết người kể chuyện kia tên thật là Lưu Trí Mậu, đạo hiệu Tiệt Giang Chân Quân. Mọi ân oán giữa hai người Thái Kim Giản, Phù Nam Hoa và Trần Bình An hơn phân nửa là do ông ta tạo ra. Không chỉ vậy, lão giả này còn gieo vào lòng hắn một bùa chú tà môn. Trần Bình An kinh ngạc hỏi: "Tiên sinh, bây giờ tôi có thể sống tiếp không? Nếu có thể thì tôi còn sống được bao lâu?" Tề Tĩnh Xuân cẩn thận ngẫm nghĩ, chậm rãi đứng lên, nói như đinh đóng cột: "Nếu ngươi không sợ con đường phía trước gập ghềnh, chịu nhiều gian khổ, nhất định có thể sống tiếp." Trần Bình An lập tức tươi cười rạng rỡ nói: "Tôi cũng không sợ chịu khổ." Tề Tĩnh Xuân nghĩ đến sự bình tĩnh của hắn trên đoạn đường này, liền cảm thấy thư thái. Ông mỉm cười lên tiếng: "Đi, dẫn ngươi đến một nơi." Mặc dù Tề Tĩnh Xuân ta không thể giúp ngươi chuyện gì, nhưng đến nước này thì giúp ngươi vượt qua một kiếp cũng không xem là phá hư quy củ. Thực ra, vốn nên bồi thường cho ngươi một phần cơ duyên mới đúng. Sau khi Trần Bình An theo Tề Tĩnh Xuân rời đi không bao lâu, một ông lão ở tiểu trấn bỗng thở dài thầm cảm thán: Tề Tĩnh Xuân tuân thủ quy củ lễ nghĩa nhất, cuối cùng cũng phá lệ ra tay, như vậy đúng là điểm báo dông tố sắp đến rồi. Mà cùng lúc ấy, Lưu Trí Mậu đột nhiên kinh ngạc ồ lên một tiếng, mở mặt cúi đầu quan sát đường vân trong lòng bàn tay, giống như đã rẽ ra một đường mới. Ông ta lẩm bẩm nói: "Sao lại như vậy? Không thể nào. Trần Bình An vô sự mà đệ tử tiên gia kia lại thiệt mạng một cách khó hiểu." Chỉ trong nháy mắt, chén nước trong tay còn lại bất ngờ gợn sóng, đường đen chạy tán loạn, đụng vào thành chén chung quanh. Cô Gián lúc này đang cố chạy thoát khỏi nơi quái quỷ kia thì cũng bất ngờ bị rơi xuống một khe nứt. Đến đây thì cũng hết tập 4 Kiếm La 3D. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn ở những video tiếp theo.